Đây, riêng cái xào mắm là cô sẽ chiên như vậy. Cô không có nhúng bột. Mà me thì cô lại không chiên ha. Me cô xào có bên chia. Mắm thì chỉ chiên vậy thôi rồi rưới nước mắm lên. Ngày nghỉ của cô là chủ nhật với lại những ngày lễ hả cô? Ngày chay cô không nghỉ hả? Ngày chay thì ngày chay không nghỉ luôn. Ủa ngày chay bán luôn? Chay chị bên đậu mà. Dạ Xin chào quý vị khán giả. Hiện tại thì Phú đang ở bờ kè Trường Sa, tụi mình về Đà Lạt rồi. Thì chắc là mọi người đã xem được một tập Đà Lạt rồi đúng không? Thì vẫn còn clip của Đà Lạt nữa, nhưng mà mình sẽ up xen kẽ nha. Còn ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi thưởng thức cái món bữa giờ cũng đang hot. Cái cuối bờ kè luôn. Lê Bình. Chúng ta lại quẹo phải ra đường Hoàng Văn Thụ. Cái đường này nó hơi khúc khuỷu một tí xíu. Chúng ta sẽ quẹo vào Nguyễn Đình Khơi nha cả nhà. Đường này lạ quá. Tôi mới đi đường này lần đầu. Số 8 các bạn. Vô nha. Đây, vô nè. Trong đây sinh viên nhiều. 8 nè. Mươi mấy á. Rồi đó không ta. Đây. Đúng rồi. Gì vậy? Gì vậy? Cho mày không điểm. Cho mày không điểm. Xin chào quý vị khán giả. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Như mọi người có thể thấy là trên tay Phú đây là trứng ngọt vịt lộn. Ngày hôm nay Phú và Mèo sẽ đi xả xui. Cực mạnh. Năm nay cực mạnh luôn, năm nay là năm tam tai, xả xui được lúc nào mình xả xui. Mà chưa biết xả xui hay không thấy xui tới. Nãy giờ mưa. Nãy giờ mưa phải đợi. Rồi thì những ngày gần đây thì có nhiều bạn inbox mình kêu mình đến review cái hộp vịt lộn chiên mắm me của cô Huyền ở địa chỉ là số 8/25 đường Nguyễn Đình Khơi, quận Tân Bình. Thì mình cũng sẽ theo chân dòng sự kiện để đến đây và trải nghiệm xem cá nhân của mình để gửi đến cho tất cả mọi người nha. Đây, quán thì bán ở đây nhỏ nhỏ vậy thôi, có ngồi trong nhà nữa cả nhà. Thôi thì bây giờ cả nhà bấm like, share và subscribe trước đi ha, rồi mình xem tiếp. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Anh đây không về. Đó. Cô bỏ cái trứng vô cái bột, cô quện nó, rồi xong cô thả vô chảo dầu. Cái bột của cô nhìn nó rất là sao ta? Nó sệt, nó có cái độ dính đó mọi người. Cái mùi bột thơm lắm nha. Bột này là cô về cô có làm lại rồi đúng không cô? Có chứ con. Cho ra cái công thức của mình rồi.
8 trứng. Thấy khách nào vô cũng gọi 2 trứng, một người là 2 trứng. Cô đặt trước hết vậy. Trứng là cô đua đã luộc trước đó hết luôn hả cô? Là có khi mình luộc hết rồi mình bán dài dài tới chiều luôn. Nếu mà hết sớm thì con lấy thêm. Dạ. Cái nước vịt là đâu có sử dụng đâu đúng không? Có, cô đánh bột. À. Còn ai xin uống thì cô cho. Dạ. Khách ăn đây nó hay xin nước thì trứng là uống. Con thấy hình như mình cũng có bán luộc đúng không con? Có con, nhưng mà chắc không biết hết rồi. Dạ. Tại con thấy hầu như cái trứng để vậy hết rồi, nên là nếu luộc thì đâu có, nó sẽ không có nóng. 3 giờ là cô luộc rồi. Dạ. 3 giờ luộc mà khách ăn trứng nóng, trứng luộc thì nó có nóng. Nó hết rồi thôi. Ăn cái bánh quá ha. 3 giờ bán hết là thôi. Dạ. Cô có bọt với lại mấy cái dụng cặn. Đúng, để không thôi nó đen dầu. Đấy. Khoảng mấy phút chiên thì được cô ha? Tùy theo tùy theo nó lửa nóng lửa nhỏ, lửa nhỏ con ơi. Nhiều lúc khách nó vô hả không kịp chiên. Đó. Cái mùi bột công nhận mùi bột của cô thơm rồi. Cô bán này bao nhiêu năm rồi cô? Cô bán mười mấy năm rồi. Mười mấy năm. Mười mấy năm mà cô bán bình thường á hả? Đâu không có cho ai review hết. Dạ. Cô bán khách thích ăn là ăn, rồi họ muốn lên sao họ lên chứ cần. Là ngay từ đầu, nhưng mà ngay từ những ngày đầu là cô đã bán duy nhất một món này thôi hả cô? Hồi đó cô bán phá lấu nữa, cô bán gỏi cuốn nữa. Đây. Một trứng là 14.000. Nước sốt me. Cho nước mắm nè con. Hai me hai mắm. Nhưng mà cái loại này là loại chiên xù nha cả nhà. Nếu mọi người không thích ăn dạng bột về cô xào riêng ở ngoài. Đó. Đây thì cô bán là 10 giờ sáng cả nhà đến khoảng 6 giờ chiều. Nhưng mà vào cái giấc mà buổi sáng á, là 10 giờ cho đến khoảng 2 giờ chiều á, thì đa phần là cô bán mang đi chứ không có ngồi tại chỗ. Bắt đầu sau tầm 3 giờ á, là mới ngồi tại chỗ như vậy cho cả nhà. Ngày nghỉ của cô là chủ nhật với lại những ngày lễ hả cô? Ngày chay cô không nghỉ hả? Không. Ngày chay thì ngày chay không nghỉ luôn. Ủa ngày chay bán luôn? Chay chị bên đậu mà. Dạ không có hôm thì lễ Vu Lan thì cô nghỉ ngày thôi. Dạ. Còn bên đậu thì ngày lễ trọng phải nghỉ khác. Nhưng như là Noel với lại Phục sinh. Dạ. Nên mình chiên sẵn luôn hả cô? Cô có phải học mai mốt học sinh đi là cứ phải chiên sẵn rồi nè. Dạ. Mới kịp chứ không kịp. Nhưng mà vậy thì lúc đó cô có thả vô lại không? Có chứ con. Dạ. Cô trượt sơ thôi rồi thì chọt trả lại chiên vàng cho nó giòn chứ. Ba chai con. Ba chai con. Cô bán lâu vậy đó, cái trứng hộp vịt lộn này cô có phải lựa con nhỏ hay con lớn không? Cô đặt hàng chứ. Cô đặt hàng hả? Mà là cô đặt con nhỏ hay con lớn? Cô đặt vừa. Dạ. Con lớn cô làm cũng không được lớn được khách nhiều khách tới họ cũng phải ăn lớn nhưng mà mình Dạ. không làm. Không ăn nhỏ thì vừa ấp mè. dạ úp mễ ngon. Cô đã gọi 2 cái xào mắm, 2 cái xào me và 2 cái chiên giòn, mỗi cái một loại sốt.
Đó, cô chan cái nước hột vịt lộn vô cái xào mới có nước này nha. Rồi, cô làm me trước. Đó, xong rồi đó. Hột vịt lộn ở đây thì cô xào thuần túy thôi cả nhà, không có rau muống, không có gì hết nha. Một chan cái me nha. Đây, đây một me. Đó, cái đó xào me của mình luôn á. Rồi cho em thìa để anh ra ngoài đó luôn đi. Dạ. Đây, riêng cái xào mắm là cô sẽ chiên như vậy. Cô không có nhúng bột. Mà me thì cô lại không chiên ha. Me có xào có bên kia. Mắm thì chỉ chiên vậy thôi, rồi rưới nước mắm lên. Đó. Vậy là chiên mắm không bột và xào me không bột, với lại chiên xù bình thường. Hành phi, đậu phộng. Cái này cũng 14.000 một trứng đúng không ạ? Có một giá. Dạ, có một giá. Ok, Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức hột vịt lộn mà chiên xù có, chiên giòn có, xào có. Mình ăn cốt me trước nha. Đây, chúng ta ăn thuần túy trước, xào me, không có muống, chỉ có rau thơm như vậy, đậu phộng, hành phi. Sẵn nó một cái. Đây, ăn cái lòng đỏ trước nè. Lát chúng ta sẽ nói sâu hơn về vấn đề xả xui nhé. Con nhỏ lòng vàng rất là nhiều mọi người. Lòng vàng rất là nhiều. Và một cái mề nhỏ. Tôi thích ăn mề. Nhiều người lại không thích ăn mề. Mề nói là cái gì nó không có vị gì hết. Và nhai nó mỏi miệng. Mà vừa thì nhai rất là dễ. Đó, như vậy nó dẻo dẻo. Cái cốt me này của cô nó sẽ thiên về hơi ngọt một xíu nha, không ngọt nhiều đâu. Vẫn có vị chua khi mà chúng ta nếm, vừa chạm đầu lửa là chua. Làm miếng nước sâm cả nhà. Đây cô có bán nước sâm 10.000 một chai. Tiếp theo đây, nước sâm của cô làm không có nhiều nha. Đây là lại nước mắm. Nước mắm thì cô chỉ chiên sơ. Nước mắm nè. Nước mắm. Mặn từ cốt mắm, ít ngọt. Cái lòng vàng đã không? Hơi mặn. Đó. Ăn xong cái này chúng ta sẽ tìm hiểu vì sao gọi là ăn cái này xả xui. Ok, tại vì clip mình có sub cho tiếng Anh cho nên mình cũng phải chia sẻ để cho những người nước ngoài biết về cái món này. Thì đối với nhiều người thì cái món này là một cái món gọi là kinh dị. Nó cũng được xếp vô top kinh dị của thế giới đó cả nhà, vì món này là một từ con vịt con bé xíu có một cái lớp lông tơ xung quanh. Nhưng mà đây lại là một cái món mà đối với người Việt Nam nó mang cái quan niệm là xả xui, may mắn, đem lại may mắn. Như cái tên đó là hột vịt lộn. Chúng ta đang xui, chúng ta lộn ngược lại thành hên, nhưng mà phải ăn số lẻ nha thì mới là hiệu nghiệm. Và kết hợp đó nữa là một là phải bóp nát vỏ trứng để xuống đất dẫm nát nó, hoặc là có người nói là phải cầm cái vỏ trứng đó bóp nát xong quăng ra phía sau lưng như vậy nè thì nó mới gọi là phát huy công dụng của độ may mắn. Ăn lẻ là tại vì nè mình đang xui nè, ăn lẻ thì là hên,
đó, ăn một trứng là hên, ăn 2 trứng là xui cái là thành là xui cái thành hên rồi lại thành xui lại, là phải ăn lẻ là vậy. Rồi mình ăn cái chiên cốt me này trước nha. Để nãy giờ nó vẫn còn nóng giòn luôn. Cái lớp bột này của cô ăn nó có mùi thơm thơm. Nó khác biệt, không phải là bột dạng bình thường mọi người. Ăn nó sẽ giống như cái bột mà chiên chuối á, chuối chiên á mọi người. Cái bột này của cô nó dẻo dẻo nha. Đúng á, hết luôn rồi. Bùng rồi hả? Bùng hết rồi. Cái này mọi người phải kêu cô chan cái lớp cốt súp me nhiều hơn. Nhưng mà nó có lông không? Tại vì áo bên ngoài thôi. Cái gì? Nếu mình vậy là dính lông mấy trong rồi. Không, cái này con nhỏ mà. Con lớn mới sợ. Nhiều người không có quen ăn tại vì có nhiều chỗ bán, họ bán con lớn á. Mà có chai tương ớt. Đúng rồi. Tương ớt lên rồi. Đúng rồi. Đi ăn hột vịt lộn á, Phú cũng ngại ăn mấy con lớn. Con này nhỏ nè, mời bự lắm á. Nhỏ là mời bự hả? Ừ, càng nhỏ càng mời càng bự. Chỉ là có một cái dạng nữa là nó chưa thành gì luôn. Tức là ăn lúc đó thì cái nước nó sẽ béo hơn và cái lòng đỏ nó cũng thơm ngon hơn. Wow. Rồi, giờ để ý nè, lúc mà chiên xong nó dính lên cái vỏ bột này. Đó. Đó. Yeah. Rồi. Cho nên thành ra là đúng. Bạn có đang xui gì không bạn? Xui lắm luôn á. Năm nay 500 tay. Đang bệnh rồi. Quay Đà Lạt xong về bệnh luôn cả nhà. Bệnh 2 ngày. Bây giờ vẫn còn bệnh. Đang sợ không biết ăn hột vịt lộn trở xui hay là xui thêm đây. Tại vì đang bệnh. Ok. Ok, mission complete. Mình đã hoàn thành nhiệm vụ hot trend hộp vịt lộn này để gửi đến cho cả nhà rồi. Thì tổng quan thì Phú thấy là với cái giá cả thì chúng ta không nói, thì mỗi nơi mỗi giá cả, ai cảm thấy hợp thì chúng ta có thể đến thưởng thức thử. Thì về riêng về cái hương vị thì Phú thấy là cái bột ở đây của cô nó có cái mùi thơm, và khi ăn nó sẽ có cái độ giòn dẻo, nó giống như là dùng cái bột này để dùng để mà chiên chuối. Đó là thứ nhất. Cái thứ hai là Phú ăn ở đây ngày hôm nay không biết là do nước mắm có quá tay hay không thì Phú thấy là nước mắm nó hơi mặn, còn cái cốt me thì ăn rất là vừa. Khi mà vô trong thì nó ngọt, nhưng mà khi nếm lúc đầu thì nó lại có vị chua. Đó. Ngoài ra thì cái điểm mà tôi muốn nghĩ là nhiều vị khách ở đây thích á, là do cô bán con nhỏ, cho nên là người ta không có ngại cái việc ăn món hộp vịt lộn này. Lòng vàng nhiều, nằm mề cũng có nè, rất là dễ ăn. Rồi, đó là những trải nghiệm cá nhân của Phú. Ai đã từng ăn của cô thì chia sẻ thêm phía dưới nha. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.